Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Không ai ngờ được, nhiệt độ cao trong ngày tận thế sẽ gây ra hậu quả nghiêm trọng như vậy. Thành phố mất nước và mất điện. Thực phẩm hư hỏng, thiếu nước. Con người giết hại lẫn nhau để tồn tại. Bây giờ là 4 giờ sáng, thời điểm nhiệt độ thấp nhất trong ngày. Bên ngoài bỗng vang lên tiếng gõ cửa. Mỗi tiếng gõ đều đánh vào thần kinh yếu ớt của tôi. Có ai không? Tiếp tế của tòa nhà đây. Nghe tiếng động ngoài cửa, trong đầu tôi lóe lên một suy nghĩ. Tôi mở camera giám sát lên để xem tình hình bên ngoài. Trong ảnh thực sự là người quản lý tòa nhà. Áo hắn ướt đẫm mồ hôi, dán chặt lên người. Chiếc áo đã chuyển màu vàng sẫm, không thể nhìn ra được màu sắc tươi sáng ban đầu của nó nữa. Trong tay hắn cầm một cái túi màu đen, trông có vẻ nặng nề, không rõ bên trong là gì. Hắn kéo dài giọng nói, có ai ở nhà không? Tòa nhà bị ngập rồi. Nói xong hắn áp tai vào cửa. Tôi nín thở, sợ mình sẽ phát ra âm thanh. Hắn lắng nghe một lát, lại nhìn lên camera trên tường. Trong mày suy nghĩ một lát, như là nhớ ra cái gì đó, lại chán nản. Đưa tay lấy một chai nước khoáng từ trong túi ra, uống một ngụm, sau đó thở hổn hển. Quay người đi chậm rãi về phía cánh cửa nhà đối diện. Trái tim sợ hãi của tôi cuối cùng cũng dịu lại. May mà camera không có đèn báo, không bị phát hiện. Thật sự là tới để đưa nước sao? Sau đó hắn đi tới cửa nắp đối diện, gõ cửa hỏi. Không nhận được phản hồi, hắn hay cho tay vào túi. Lần này hắn lấy ra một cái búa sắt, đập mạnh vào khóa cửa. Cứ đập được một cái là lại phải dừng lại để hít thở. Ngôi nhà của tôi có dán tấm chống nắng, nên nhiệt độ phòng phải thấp hơn khoảng 10 độ C so với bên ngoài. Mặc dù vậy, trong phòng vẫn chẳng khác nào cái lồng hấp, nóng bức và ngột ngạt. Nhiệt kế bị hỏng rồi. Nhiệt độ trong phòng phải trên 50 độ C, bên ngoài hẳn là đang 60 đến 70 độ C. Con người không thể hoạt động quá lâu dưới nhiệt độ cao như vậy. Quả nhiên đập được 2 cái, hắn ngã xuống đất. Từ lồng ngực phập phồng lên xuống, có thể thấy được hắn đang khó thở. Hắn mở nửa chai nước còn lại ra uống một ngụm lớn. Uống xong lại chống tường đứng lên, dùng búa đập mạnh vào khóa cửa. Lần này hắn may mắn, khóa bị hỏng rồi. Hắn mở cửa, lao vào nhà, điên cuồng tìm kiếm. Nghe như mở cửa tủ lạnh. Sau đó loảng xoảng, âm thanh của chai lọ và lon rơi xuống đất. Người hàng xóm nhà đối diện đã chết. Từ khi nhiệt độ bắt đầu thay đổi bất thường, chắc hẳn trong nhà không còn thức ăn. Ngay cả khi còn thức ăn thì trong 3 ngày mất điện, hẳn là đã bị hỏng hết cả rồi. Chẳng mấy chốc bên trong truyền ra tiếng hét tuyệt vọng của hắn. Sau đó hắn loạng choạng bước ra, đi lên tầng 2. Tôi mở cửa phòng chứa đồ, kiểm tra nhiên liệu của máy phát điện. Gió của quạt xả rất mạnh, tạm thời không phải lo lắng về nhiệt độ của máy phát điện. Kiểm tra xong tôi quay về tầng hầm. Bố tôi đang ngủ. Mẹ tôi lo lắng nhìn ra cửa. Nhìn thấy tôi đi tới, bà vội vã nhỏ giọng hỏi chuyện gì vừa xảy ra bên ngoài. Tôi vừa định nói thì lại nghe thấy tiếng động bên ngoài. Hình như có cái gì đó rơi từ trên trời xuống. Mẹ tôi và tôi đều cứng đơ. Bố tôi cũng bị đánh thức. Chuyện gì vậy? Có chuyện gì xảy ra thế? Tôi vội vàng mở camera điện thoại di động, chỉ thấy trên màn hình chiếc camera ở cửa, một người đàn ông nằm sấp bên bậc thang, áo sơ mi trắng trên người đã biến thành màu vàng. Người này chính là người quản lý tòa nhà. Âm thanh chúng tôi vừa nghe thấy chính là tiếng hắn bị rơi xuống lầu. Sao hắn lại nhảy lầu? Là vì quá tuyệt vọng sao? Hay là bị ai đó trên lầu đẩy xuống? Nếu vậy thì người đó là ai? Nhiệt độ đột ngột tăng cao. Chỉ trong 10 ngày đã tăng từ hơn 50 độ C lúc ban đầu lên đến 60 đến 70 độ C. Dần dần tăng lên 82 độ C. Lúc đầu mọi người nghĩ đó chỉ là chuyện ngẫu nhiên, qua vài ngày nữa sẽ bình thường nên không hề tích trữ nhiều thức ăn và đồ dùng. Không ngờ mọi chuyện ngày càng nghiêm trọng. Lượng điện quá tải, hệ thống điện không thể cung cấp điện liên tục, mất điện, mất nước cũng xảy ra đột ngột. Thành phố bị tê liệt, nhiều nhưng sinh ra tội ác, xã hội bắt đầu hỗn loạn. Kể từ khi bị mất điện vào 3 ngày trước, trong cuộc khủng hoảng sinh tồn, việc đốt nhà giết người cướp của lặng lẽ xảy ra. Mấy ngày qua, không biết còn bao nhiêu người còn sống trong tòa nhà này. Tầng trên không có gì che chắn, sẽ nóng hơn. Những người có thể tiếp tục kiên trì là những người đã lắp đặt tấm pin mặt trời. Phòng 601, một nhà 3 người, 2 vợ chồng và một đứa con 3 tuổi. Cả hai đều trông hiền lành, dịu dàng. Nghĩ đến có thể họ là những người đã giết người quản lý, tôi không khỏi toát mồ hôi lạnh trong lòng. Tôi rất may mắn,
Nửa tháng trước linh cảm có điểm xấu sắp xảy ra. Tôi đã lấy cớ cải tạo nhà để tích trữ vật tư. Để che mắt người ngoài, tôi còn cố ý kéo một đống rác xây dựng ở nơi khác, chất động trước cửa. Chuẩn bị mọi thứ xong xuôi, kéo cửa cuốn xuống. Trước khi lái xe tôi còn nhiệt tình nói lời tạm biệt với nhân viên bảo vệ ở cổng chính, nói chuẩn bị nghỉ phép đi du lịch. Ngày đi, tôi còn tình cờ gặp người quản lý tài sản đang đứng ở cửa phòng an ninh. Hắn nghe thấy tôi nói vậy, nên có thể đã nghĩ phòng của tôi giờ đang trống khống, nên mới không đập cửa nhà tôi. Mẹ tôi sợ hãi, cảm thán may mà nhà chúng tôi lắp đặt an ninh cẩn thận, không tiết lộ cho ai. Chuyện chúng ta trốn ở đây. Giây tiếp theo tôi bịt chặt miệng, suýt nữa thì kêu lên. Bố tôi thấy vậy cũng đi đến. Tôi đưa điện thoại cho họ. Trong camera giám sát, một người đàn ông phủ đầy đá, không lộ ra một mảnh da thịt nào dưới nắng. Hắn kéo quần của người quản lý. Con dao găm trên tay kia nhận cắt thịt mông từ xác chết. Mẹ tôi cũng sợ đến mức bịt miệng lại. Qua hồi lâu vẫn không thể bình tĩnh lại. Người đàn ông đó đã làm xong hết, rồi lại nhìn lên từng tầng bên trên, cuối cùng nhìn lên tầng trên cùng. Tuy không nhìn thấy ánh mắt của hắn, nhưng hành động này cũng đủ khiến tôi dựng hết cả tóc gáy. Hắn để mắt đến phòng 601, nhìn anh ta rời khỏi camera giám sát, tim tôi vẫn đập thình thịch như trống dồn. Ngay cả khi bật điều hòa, nhiệt độ dưới tầng hầm cũng phải hơn 30 độ C. Không khí oi bức khiến nỗi sợ hãi và bất an càng tăng thêm. Tôi đang đấu tranh nội tâm, có nên nói cho phòng 601 biết cảnh tượng mình vừa nhìn thấy không? Bảo họ phải cẩn thận. Nhưng nếu nói với họ, thì đồng nghĩa với việc tiết lộ việc tôi ở đây. Nhìn gương mặt cha mẹ mệt mỏi, tôi từ bỏ đấu tranh. Trong thảm họa, chẳng có điều gì là chắc chắn. Không ai biết khi nào thời tiết nóng bức này sẽ kết thúc. Tôi chỉ muốn trong giây phút cuối cùng được ở bên gia đình. Chắc mấy chốc đã đến buổi trưa. Nhiệt độ hiện tại có thể lên tới 80 đến 90 độ C. Bố cho tôi nghỉ ngơi. Ông ấy thay ca, kiểm tra phòng máy phát điện và quan sát tình hình bên ngoài. Tôi dán một miếng dán giảm nhiệt, cảm giác chóng mặt đau đầu đã vơi đi một chút. Tôi ngủ thiếp đi. Đang ngủ, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng va chạm, chưa kịp ngồi dậy đã thấy Chan, 5 người xông vào. Một trong số đó là người đàn ông cầm dao găm ngoài cửa lúc sáng nay. Bố tôi cầm gậy bóng chày bảo vệ mẹ tôi sau lưng. Nhưng mà một mình ông ấy sao có thể địch lại 4-5 người đàn ông khỏe mạnh, chống cự được mấy cái thì con dao găm đã đâm vào ngực ông ấy. Máu từ vết thương chảy ra ào ào. Tiếng hét của mẹ tôi cũng biến mất. Người đàn ông u ám nói bên tai tôi, con chuột nhỏ trốn chui trốn lủi, cuối cùng vẫn bị tao tìm được rồi nhé. Hắn ta đặt tay lên cổ tôi, bóp mạnh. Cảm giác đau đớn ập đến. Không biết bao lâu, tôi bật dậy. Mẹ tôi ném cái nồi trên tay xuống đến bên cạnh tôi, quan tâm hỏi tôi, có chuyện gì vậy? Bố tôi nghe thấy tiếng hét của tôi, cũng mở cửa đi đến. Không sao đâu, có cha ở đây rồi. Tôi không kìm được nữa, khóc nấc lên. Hình ảnh trong mơ quá thật. Tôi nghĩ rằng tôi có thể đánh mất cha mẹ. Trái tim tôi đau đớn. Giờ khắc này tôi thề rằng phải bảo vệ ba mẹ, sẽ không để cảnh tượng trong ác mộng tái hiện trong thực tế. Tôi bình ổn lại tâm trạng. Mẹ tôi chia cho chúng tôi phần cơm đã hâm lại. Nhiệt độ quá cao nên không thể bảo quản được hoa quả, chỉ có thể ăn lương thực cứu tế. Ngay cả thức ăn đóng hộp cũng hỏng hết vì nhiệt độ cao. Trời nóng vốn không có cảm giác thèm ăn, lương thực cứu tế còn khó ăn. Nhưng để có sức lực, chỉ có thể ép bản thân từng miếng nuốt xuống. Bổ sung năng lượng xong, tôi lên một kế hoạch rõ ràng trong đầu. Bố tôi và tôi đẩy tủ lạnh ra cửa, khóa bánh xe lại. 2 chiếc tủ được đặt cạnh nhau. Dù là Chan 5 người đẩy ra, cũng cần rất nhiều sức lực. Sau đó tôi dỡ một cái kệ để đồ, ống thép cán nguội dày chắc chắn. Bất kể chiều dài hay chất liệu đều rất thuận tay. Làm xong tôi vã hết cả mồ hôi, trốn trở lại tầng hầm và dàn miếng dán chống nhiệt, làm mát cái đầu sắp nổ tung. Nháy mắt, cuối cùng cũng đã đến buổi đêm. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình giám sát, không dám lơ là cảnh guốc. Bố tôi nói tôi đi nghỉ ngơi. Ông ấy trông chừng thay tôi nhưng tôi không yên tâm. Chỉ có tận mắt nhìn tôi mới có thể bình ổn lại trái tim đang đập thình thịch trong lồng ngực. Thời gian trôi qua từng giây từng phút. Lúc 1 giờ sáng, trên màn hình cuối cùng cũng xuất hiện bóng người. Họ soi đèn pin lục soát khắp hành lang. Thấy cửa nhà đối diện mở rộng, một người đàn ông bước vào và đi một vòng, bước ra, lắc đầu với những người khác. Người đàn ông đi đầu thấy cửa nhà tôi vẫn còn nguyên vẹn. Một trong số họ thì thầm điều gì đó. Âm thanh quá nhỏ tôi không nghe rõ. Người đàn ông nhìn chằm chằm vào camera, quay người đi lên lầu 2. Tôi đến thấy phía sau có 5 người nữa.
Họ lùng sục tìm kiếm từng tầng một. Âm thanh của đồ thủy tinh và tiếng bàn ghế rơi xuống đất từ tầng trên truyền xuống. Chưa đầy 1 tiếng sau, nhóm người lại lẩm bẩm nguyền rủa từ trên lầu đi xuống. Có vẻ như họ không tìm thấy gì ở phòng 601. Trở lại tầng 1, họ thở hổn hển. Người đàn ông dẫn đầu hỏi người nói chuyện trước đó. Anh chắc chứ? Không nhầm được đâu, họ nhìn nhau. Cuối cùng lại nhìn về phía cửa nhà tôi. Cái gì đến rồi cũng phải đến. Tiếng đập cửa trong buổi đêm yên tĩnh kích thích mọi tế bào của tôi. Tôi vừa sợ hãi vừa căng thẳng. Tôi cầm vũ khí trong tay, tưởng tượng trong đầu mỗi bước mình sẽ làm sau khi họ đột nhập vào. Chẳng mấy chốc cánh cửa đã nát bấy. Mặc dù tôi đã thêm 2 ổ khóa nữa, nhưng chưa đầy 15 phút sau, cửa đã bị đập vỡ. Khoảnh khắc cánh cửa mở ra, hơi nóng từ bên ngoài ập vào. Có người ngạc nhiên nói, thật sự có người. Nhiệt độ ở đây thấp hơn so với mấy nơi trước nhiều. Chúng ta có thể sống ở đây. Mau đẩy đồ chắn cửa ra. Mấy người chịu trách nhiệm dọn dẹp chướng ngại vật. Người bên trong cứ giao cho tôi là được. Giọng nói này nghe thật đáng sợ. Bánh xe cọ sát mặt đất tạo ra âm thanh chói tai. Tim tôi đập nhanh hơn. Rất nhanh 2 cái tủ lạnh đã bị đẩy ra một khe hở. Bọn họ vui mừng, lại càng ra sức đẩy. Khe hở cũng dẫn lớn hơn. Bọn cướp hào hứng xông vào. Tìm thấy tầng hầm. Người đàn ông dẫn đầu bước tới. Tôi trốn trong góc, hét lên sợ hãi. Đừng đến đây, các anh muốn gì, tôi sẽ đưa cho các anh. Người đàn ông đi đầu nhìn chằm chằm vào tôi, hử lạnh. Con nhóc, ngoài cô ra còn ai ở nhà nữa không? Giọng tôi run rẩy nói. Chỉ có mình tôi thôi, xin các anh tha cho tôi có nước. Tôi ném nước đến chỗ bọn họ. Thấy là nước lạnh họ vô cùng vui vẻ. Tranh nhau mở nắp chai, ngẩng đầu một hơi uống cạn. Mà người đàn ông đứng đầu còn chưa kịp ngăn lại, thì những người khác đã uống hết nước trong chai. Tôi nhân lúc anh ta quay đầu lại, hất một chậu nước đá lên người anh ta. Của anh đây. Cơ thể đang ở môi trường nhiệt độ cao lại bị tạt nước đá. Sự chênh lệch nhiệt độ khổng lồ này khiến anh ta ngã lăn ra đất. Tôi nhân cơ hội cầm ống thép phía sau lên, đập mạnh vào đầu anh ta. Những người khác chịu đựng sự khó chịu do uống nước đá, khua khoáng vũ khí trong tay, lao về phía tôi. Lúc này, bố tôi trốn ở phía sau, cầm ống thép xông ra, đánh ngã 2 người xuống đất. Tôi cố gắng vung vẩy vũ khí trong tay, nhưng do khác biệt về thể lực, ống thép trong tay nhanh chóng bị cướp đi. Tôi không thể tránh được, trượt chân, cả người ngã về phía sau, đầu đập đánh chắp một cái xuống đất. Trước mắt hoàn toàn tối đen. Tôi cố gắng mở mắt. Hình ảnh trước mắt mờ nhòe. Có người vung búa đập mạnh về phía tôi. Khoảnh khắc tiếp theo, một bóng đen xuất hiện. Anh ấy vung mạnh thanh thép trong tay, đập vào đầu người đó. Cây búa kéo trong tay hắn rơi xuống bên cạnh tôi. Người đàn ông đó hợp tác với cha tôi, hạ gục những người còn lại, chạy đến đỡ tôi đứng dậy. Sao rồi, có đau không? Nước mắt tôi rơi lã chã. Cô ấy là Tần Vũ, người ở phòng 601. Cô ấy và cha tôi đỡ tôi vào trong nhà. Dọn dẹp chiến trường với cha tôi xong, thấy tôi vẫn im lặng. Cô ấy chậm rãi nói. Cảm ơn em, nếu không có em thông báo cho bọn chị, chắc hôm nay cả nhà chị đều đã chết rồi. Tôi vẫn chưa hồi phục tinh thần sau trận đánh vừa rồi. Tôi không nói gì, chị ấy tiếp tục nói. Thực ra bọn chị cũng không muốn giết hắn, nhưng đó là chai nước cuối cùng. Nếu đưa cho hắn thì Hao Hao sẽ chết mất. Chị ấy đang nói về người quản lý tòa nhà sau khi bị ác mộng đánh thức. Tôi đột nhiên nhận ra, chỉ dựa vào mỗi chúng tôi có thể không có cách nào đối phó với những tên tội phạm độc ác tàn nhẫn. Chỉ có giúp đỡ lẫn nhau mới có thể sống sót. Dựa trên thi thể của người quản lý tài sản, xem ra có vẻ mấy người đã nói với họ về tên cầm đầu lúc nãy, nhắc nhở họ về sự nguy hiểm tối nay. Họ cảm ơn tôi đã nói cho họ biết tin này, nhưng họ cũng bất lực. Hôm nay, họ đã giết một người vì chai nước cuối cùng. Có lẽ đây là nghiệp chướng. Để sống sót, chúng tôi đã lên một kế hoạch phục kích. Khi họ lên lầu trên tìm kiếm, vợ anh ta và cha tôi mai phục ở cửa nhà đối diện. Khi những người đó cố gắng phá cửa, tôi đánh lạc hướng chúng bằng nước. Nhân cơ hội đổ nước đá lên người tên cầm đầu, làm anh ta mất khả năng hành động, lại lợi dụng bọn họ không phòng bị gì. Hai vợ chồng họ đều biết ơn vì tôi đã cứu gia đình họ. Nhưng họ không biết rằng tôi đã nhận ra từ đầu rằng nhà của chúng ta mới là mục tiêu cuối cùng của đám người đó. Trong camera giám sát ngày hôm đó, không chỉ có một người đàn ông, còn có một người đi một đôi giày thể thao xuất hiện ở rìa màn hình. Và chủ nhân của đôi giày đó
chính là nhân viên vận chuyển của công ty nước. Mặc dù tôi đã cẩn thận đặt nước từ những công ty khác nhau, vào những thời điểm khác nhau, nhưng cuối cùng vẫn bị lộ, chúng bắt tay hợp tác với nhau. Vậy thì mục tiêu của họ không chỉ là phòng 601 mà còn có tôi. Tôi nhớ mang máng có một ngày khi đến giao nước, nhân viên vận chuyển đã muốn đi nhờ nhà vệ sinh. Mặc dù tôi không muốn nhưng cũng ngại từ chối. Và chỉ vài phút thôi, nhưng hắn ta đã nhìn thấy cửa tầng hầm của tôi. Nhà tôi trở thành một nơi trú ẩn tuyệt vời. Mấy người chúng tôi trở lại tầng hầm, bàn bạc kế hoạch tiếp theo. Việc cho cả nhà phòng 601 ở lại hay rời đi lại trở thành pin năng lượng mặt trời của họ chỉ có thể chạy điều hòa chạy trong chan hoặc 5 giờ. Và đứa trẻ đã bị say nắng nhiều ngày rồi. Mặc dù không gian tầng hầm không lớn, nhưng sau khi cân nhắc, chúng tôi vẫn cho ở lại. Nửa tháng kể từ khi nhiệt độ bắt đầu tăng cao, lần đầu tiên tôi ra ngoài. Mặc dù đang là sáng sớm, thời điểm nhiệt độ thấp nhất trong ngày, thì cũng chỉ thấp hơn vài độ so với ban ngày. Vẫn vô cùng oi bức, ngột ngạt. Để tìm xăng, chúng tôi đến bãi đỗ xe. Không còn nhiều xe trong ga dưa, chỉ bằng một nửa số xe bình thường. Một số xe hết xăng rồi. Có thể trước đây có người bật điều hòa không khí trong xe để làm mát. Cứ như vậy mỗi người xách 2 thùng 20 gần đây. Chúng tôi quay về theo đường cũ, lượng nhiên liệu dự trữ được tìm thấy đủ để sống hơn nửa tháng. Nhưng không biết tình hình nhiệt độ cao sẽ kéo dài bao lâu nữa. Chặn thông tin liên lạc vào ngày mất điện thứ tư, cũng không còn tín hiệu nữa. Bố tôi tìm thấy một cái radio trong nhà kho. Ngày nào ông cũng điều chỉnh, mong được tìm được tín hiệu, nhưng vẫn chẳng thấy gì. Chúng tôi đã mất liên lạc với bên ngoài, nhưng không thể ngồi chờ chết được, chỉ có thể tìm cách sống sót thôi. Tôi vào phòng 601 nhất trí nhắm mục tiêu vào khu vực bên cạnh. Cẩm Tú Giang Nam. Ngày thứ hai đến Cẩm Tú Giang Nam tìm kiếm. Tôi vừa đặt thùng dầu xuống đất, một sợi dây bỗng nhiên quấn quanh cổ tôi. Biến cố xảy ra đột ngột, tôi không kịp phản ứng, tôi không thở được. Chân tôi quẫy đạp lung tung, đạp vào thùng dầu trên, tay đập mạnh vào cửa xe. Muốn thu hút sự chú ý của phòng 601, nhưng thời gian trôi qua từng phút từng giây, vẫn không ai cứu tôi. Người đang bóp cổ tôi là ai? Khương Minh Như. Trời vốn đã nóng bức ngột ngạt, sợi dây ngày càng siết chặt hơn. Thiếu oxy lên não, tôi cảm thấy mình sắp mất đi ý thức rồi. Gia đình tôi cuối cùng vẫn phải chết trong tay anh ta. Nghĩ đến ba mẹ, nước mắt tôi chảy dài. Tôi rất hận, lúc đầu tôi không nên cứu anh ta. Tôi chống chân cong người, cố gắng hạ càng thấp đầu càng tốt, cố gắng kiên trì thêm chút nữa. Tay chạm vào dao găm trên bắp chân, tay đâm mạnh ra sau lưng. Từng nhát, tôi đã dùng hết sức lực rồi, cho đến khi cánh tay không cử động được nữa. Trước mắt tối đen, rơi vào màn đêm bất tận. Trong đêm tối, tôi như nhìn thấy hai bóng người đứng ở phía xa. Nhìn tôi nhận ra khuôn mặt của họ. Là cha tôi và mẹ tôi. Tôi vui vẻ vẫy tay chào họ, muốn gọi họ, nhưng không thể phát ra một âm thanh nào. Tôi lo lắng dậm chân. Giây tiếp theo, không khí nóng xuyên qua cổ họng. Tôi bị co giật, mở mắt ra, cúi gập người ho khan. Dưới người một mảng dính nhớp, tôi lấy tay sờ, tất cả đều là máu. Tôi vội vàng quay người lại nhìn cái xác nằm bên cạnh. Tôi chiếu đèn pin vào mặt anh ta. Đó là một khuôn mặt với đen gầy. Không phải Khương Minh. Vậy lúc này, Khương Minh. Trong thời khắc sinh tử, tôi tạm thời quên đi cảm giác của ngũ quan, cũng bỏ qua âm thanh xung quanh. Tôi cố giữ bình tĩnh, cẩn thận lắng nghe, có tiếng đánh nhau ồn ào ở phía xa. Tôi nắm chặt dao găm trong tay, lặng lẽ đi đến nơi phát ra âm thanh. Nhờ ánh sáng yếu của đèn pin, tôi thấy Khương Minh đang đánh nhau với hai người. Có một người bị anh ấy đè dưới người, anh ấy nắm chặt tay, đấm mạnh vào đầu người ta. Người kia dùng khuỷu tay kẹp chặt cổ anh ấy. Tôi âm thầm đi tới phía sau người bóp cổ anh ấy, cầm con dao đâm vào cổ người đàn ông. Chất lỏng ấm nóng phun ra. Người kia ngạc nhiên quay đầu lại. Tôi lại đâm thêm một nhát nữa, cắt đứt cổ họng hắn. Hắn ngã xuống đất, ôm cổ, co giật. Khương Minh thoát khỏi kìm kẹp nắm lấy đầu người dưới thân, đập mạnh xuống đất. Người đàn ông đó vẫn đang cố gắng bò lên trên, theo hướng tay hắn. Tôi thấy một con dao dính máu nằm dưới gầm xe. Cho đến khi người bên dưới không còn thở nữa, Khương Minh mới ngã xuống đất. Anh ấy nhìn thấy tôi đang ngồi bệt bên cạnh, khóe miệng cố gắng dặn ra một nụ cười, nhưng cũng chỉ là hơi giật giật khóe miệng. Anh ấy chỉ vào một trong những thùng dầu, cắn chặt răng, cố gắng dặn ra hai chữ, đi đi. Tôi nhìn anh ấy, còn anh thì sao? Anh ấy lắc đầu.
đưa tay lên bụng. Máu đỏ tươi chảy ra từ kẽ ngón tay. Tôi thở hổn hển bò về phía anh ấy, tay kia anh ấy nắm chặt cổ tay tôi. Miệng mấp máy thì thào, nói ra câu cuối cùng. Mắt tôi đau nhức. Không biết là mồ hôi hay là nước mắt. Tôi xách thùng dầu đầy lên, đổ dồn những thùng dầu khác vào một thùng. Cũng được gần nửa thùng dầu nữa. Bước chân nặng nề, đi bộ về nhà một mình. Thấy tôi quay lại một mình, trên người, trên mặt còn có vết máu khô. Mọi người đều im lặng. Bố tôi chặn cửa nẻo xong, dùng máy lọc nước lọc một chai đưa cho tôi. Mẹ tôi lấy khăn ướt giúp tôi lau vết bẩn trên mặt. Hạo Hạo vẫn đang ngủ. Tần Vũ che miệng, kìm nén tiếng khóc. Tôi bất lực nằm trên mặt đất, trong đầu vẫn chiếu đi chiếu lại hình ảnh vừa trải qua. Mệt quá. Tôi luôn đề phòng Khương Minh, mỗi lần trước khi ra ngoài đều giấu dao găm trên người. Khoảnh khắc bị bóp cổ họng, tôi vẫn nghĩ là Khương Minh vì gia đình mình mà muốn độc chiếm tài nguyên để sinh tồn, nên mới giết tôi. Lúc đó tôi chỉ ước gì thời gian quay lại, để bọn cướp giết hết gia đình họ. Sợ hãi kích thích cái ác sâu thẳm nhất trong trái tim. Tôi đã từng nghĩ rằng ngoại trừ cha mẹ tôi, thì không thể tin tưởng ai khác nữa. Câu nói cuối cùng của Giai Minh là Tần Vũ. Hạo Hạo, làm ơn. Yên tâm đi, tôi sẽ làm được. Anh yên tâm ra đi đi nhé. Tôi trằn trọc đi vào giấc ngủ, lại bị ác mộng đánh thức. Cứ như vậy lặp đi lặp lại, ngủ rất lâu. Sự mát lạnh thoải mái trên trán khiến tôi tỉnh táo trong giây lát. Hạo Hạo ngoan ngoãn ngồi bên cạnh tôi chơi chiếc xe đồ chơi nhỏ. Mẹ tôi thấy tôi tỉnh lại thì bảo tôi ăn chút gì đi. Tôi lắc đầu. Bàn tay nhỏ bé mềm mại của Hạo Hạo nắm lấy tay tôi, lắc nhẹ. Âm thanh mềm mại và nũng nịu. Dì ăn cơm. Không ăn thì không phải đứa trẻ ngoan đâu. Mắt tôi nóng lên, mũi chua xót. Tôi đưa tay che mắt nói, được. 2 ngày sau, thân thể tôi rã rời, không còn chút sức lực nào. Khi tỉnh táo hơn, tôi kể lại cho họ những chuyện đã xảy ra. Mọi người đều vô cùng đau buồn và đều nhất trí cho rằng không thể ra ngoài nữa. Để tiết kiệm nhiên liệu, máy phát điện trước kia đều chạy 1 tiếng, dừng 1 tiếng. Bây giờ chỉ đành chạy 1 tiếng, dừng 2 tiếng. Tiết kiệm một chút, nếu không có chuyện gì xảy ra thì có thể cầm cự được 1 tháng nữa. Thực ra, tôi không còn đủ can đảm để ra ngoài nữa. Cứ nghĩ về hầm để xe, trong lòng lại tràn đầy sợ hãi. Ngón tay không ngừng run rẩy. Bố tôi mỗi ngày lên tầng 6 2 lần. Buổi sáng phơi pin ra sạc, buổi tối lại tháo pin vào dùng. Ngoài ra, ngày nào ông ấy cũng kiên trì điều chỉnh radio. Tần Vũ thì ngày nào cũng trả lời đi trả lời lại câu hỏi của Hao Hao về việc cha đi đâu. Mẹ tôi lọc nước sạch mỗi ngày, thay đổi thức ăn cửu tề có hương vị khác nhau chế biến cho chúng tôi ăn. Chỉ có tôi hoặc là nằm hoặc là ngồi. Chỉ ngây ngốc như vậy không làm gì, tôi không dám nghĩ lại những chuyện gì đã xảy ra trong 10 mấy ngày này. Tay cầm kéo cắt hoa, lại tưởng tượng đang cầm chiếc dao găm dính máu. Khi nào thì thảm họa này mới kết thúc? Sau khi kết thúc cuộc sống có thể trở về như trước không? Cả nhà chúng tôi trốn trong tầng hầm, sống lay lắt qua ngày. Cho đến một buổi tối 20 ngày sau, bố tôi vui mừng chạy vào. Cuối cùng cũng tìm thấy kênh trên radio. Trên đài phát thanh nói, đội cứu hộ quốc gia ngày mai sẽ đến thành phố của chúng tôi để giải cứu. 6 giờ sáng sẽ rà soát khu vực của chúng tôi, thông báo những người sống sót, đến lúc đó đi đến chỗ thoáng đãng, sẽ thấy chờ cứu hộ. Tin tức này đã thắp lên hy vọng trong lòng chúng tôi. Trong mắt mọi người lại có ánh sáng. Kể từ khi nghe tin này, mọi người đều đứng ngồi không yên, cứ đi đi lại lại trong tầng hầm nhỏ. Cho đến khi chóng mặt, mới buộc bản thân bình tĩnh lại. Đến thời gian trôi kiên nhẫn chờ đợi. Một đêm không ngủ, 5:30 sáng, chúng tôi nóng lòng muốn ra khỏi tầng hầm, đến quảng trường rộng lớn của khu vực. Lúc này trong quảng trường đã có 10 người đang chờ. Mỗi người cách nhau rất xa, lo lắng mong đợi và đầy phòng bị. Gần 6 giờ, trên cả quảng trường cũng chỉ có hơn 40 người. Khu vực hơn 8.000 người, cuối cùng chỉ còn mấy chục người sống sót. Không dám tưởng tượng những gì xảy ra trong 1 tháng vừa qua tồi tệ đến mức nào. Không khí vẫn nóng bức. Nhưng khi tiếng còi của đội cứu hộ từ xa vọng lại, ánh sáng lại lấp lánh trong đôi mắt đục ngầu của những người sống sót. Đôi môi nứt nẻ nở nụ cười thật tươi. Nước mắt trào ra. Mọi người hoan hô.
cảm nhận niềm vui của cuộc sống sau thảm họa. Chúng ta được cứu rồi. Tuyệt vời, chúng ta sống rồi. Tôi ôm chặt lấy mẹ tôi, thần kinh căng thẳng. Cuối cùng cũng buông lỏng. Tôi làm được rồi. Gia đình tôi đã vượt qua thảm họa này. Đội cứu hộ đưa chúng tôi vào một nơi trú ẩn, trong một khu rừng. Ở đây có điện. Thực phẩm vẫn là thực phẩm cứu tế, nhưng môi trường thoải mái hơn nhiều so với dưới tầng hầm. Mọi người đều được phát quần áo sạch, xếp hàng để kiểm tra sức khỏe. 2 ngày sau, đội cứu hộ sẽ đưa chúng tôi đến nơi trú ẩn gần nhất. Nơi trú ẩn mới nằm sâu dưới lòng đất. Nhìn ra qua khe hở của thang máy dịch, có rất nhiều người đã vào sống ở đây. Qua cửa sổ trên tường có thể nhìn thấy phòng sạch sẽ và ngăn nắp, nội thất đầy đủ, trẻ em chơi vui vẻ bên trong. Trong một căn hộ, tôi thấy một khuôn mặt quen thuộc. Người hàng xóm đối diện. Thang máy đi xuống, chỉ nhìn lướt qua, nên tôi không rõ mình có nhìn nhầm không. Chúng tôi được sắp xếp vào tầng 12. Phòng ở đây khác với những phòng bên trên. Không gian nhỏ hơn nhiều, trông giống một căn hộ đơn hơn. Bài trí trong phòng rất đơn giản, một tủ quần áo, một cái bàn, 2 cái ghế, một nhà vệ sinh với vòi hoa sen. Phòng có quạt để lưu thông không khí, nhiệt độ thích hợp. Trang trí tuy đơn giản nhưng gọn gàng. 3 tầng dùng chung một nhà ăn. Một ngày cung cấp 2 bữa, có rau và trái cây. Tôi nhìn tất cả những điều này giống như đã xuyên vào một bộ phim khoa học viễn tưởng vậy. Không biết nơi này được xây dựng từ khi nào. Những người tầng trên làm thế nào để đăng ký sống ở đây? Khi nào tình trạng nhiệt độ cao trên mặt đất sẽ kết thúc? Chúng tôi sẽ được quay lại sống trên đó chứ? Quá nhiều câu hỏi. Tôi chỉ có thể cố gắng ép bản thân bỏ qua những điều này, học cách thích nghi với cuộc sống ở đây. Nhiệt độ trên mặt đất tiếp tục tăng. Trên màn hình lớn của nhà ăn đang phát tin tức chính thức mới nhất. Hôm nay nhiệt độ lại đạt mức cao kỷ lục, đã đạt đến âm 102 độ C. Mặt đất không còn thích hợp cho con người sinh tồn. Con người sẽ phải sinh sống dưới lòng đất. Trong đám đông có người bị sốc, có người thở dài, nhưng không ai không vui vì mình là người sống sót và được ở trong một ngôi nhà an toàn vững chắc. Trong khi đó, một nơi trú ẩn dưới lòng đất cách đó 10.000 km, mọi người cùng nhau nói chuyện vui vẻ. Bạn nhỏ bên cạnh cười đùa. Bầu không khí hài hòa và ấm áp. Trong phòng không ai để ý. Bồn rửa nước chảy tí tách. Giây tiếp theo vòi nước phả ra một lớp sương trắng. Giọt nước đóng băng trên cạnh vòi. Ngoại truyện 1, tên tôi là Khương Minh, là một giáo viên đại học. Vừa rồi, tôi đã tự tay giết một người. Nhiệt độ cao, gia đình tôi trốn trong một căn phòng không có ánh sáng mặt trời. Oi bức không phải là điều tuyệt vọng nhất. Điều đáng sợ nhất là không có nước. Con trai 3 tuổi của tôi bị say nắng và hôn mê 3 ngày rồi. Vợ tôi và tôi chịu đói, khát và nóng để dành chai nước cuối cùng cho con trai. Có lẽ tất cả chúng ta đều sẽ chết trong căn phòng nhỏ này, trong mùa hè nóng bức này. Nghĩ đến gia đình được chết cạnh nhau, tôi cũng không cảm thấy quá nuối tiếc nữa. Ngay lúc này, bên ngoài có tiếng đập cửa. Có người đột nhập. Tôi ôm chặt vợ con để hắn lục soát. Tủ lạnh trống rỗng. Không gì cả. Hắn không tìm thấy gì. Sẽ rời đi thôi. Nhưng hắn không rời đi. Hắn lục tìm từng phòng một, chuẩn bị tìm đến đây rồi. Tôi tay không tấc sắt, chỉ có thể bảo vệ vợ con sau lưng. Cửa bật mở. Là quản lý tòa nhà. Trong ánh mắt hắn lộ ra hung ác và điên cuồng. Nhìn thấy nước trong tay vợ tôi, hắn điên cuồng lao tới. Tôi không thể để hắn lấy được. Đó là nước để dành cho Hạo Hạo, nhưng tôi không phải là đối thủ của hắn. Bị hắn đẩy ngã xuống đất. Vợ tôi giấu chai nước dưới người. Hắn nắm tóc, kéo vợ tôi lên khỏi mặt đất. Tôi đứng dậy và túm lấy cổ hắn, kéo ra ngoài phòng. Vợ tôi cắn vào cánh tay hắn. Cuối cùng hắn đau đớn phải buông tay ra, quay lại và đánh nhau với tôi. Chúng tôi đánh ra tận hành lang. Hắn ép tôi lên bệ cửa sổ, đặt tay lên bóp cổ tôi. Sức mạnh của toàn bộ cơ thể đè lên tôi. Tôi không thở được. Nhưng tôi không thể chết. Tôi chết rồi, vợ và Hạo Hạo cũng sẽ bị hắn giết chết. Nghĩ đến đây, tôi không biết lấy sức lực từ đâu ra. Lật người lại. Kính phơi dưới nhiệt độ cao trở nên rất dễ vỡ. Đột nhiên bị va chạm mạnh, lập tức vỡ tan. Hắn bị tôi đẩy ra ngoài cửa sổ, ngã xuống.
Bàn tay dạy người, viết bảng của tôi đã giết người. Nhưng đây chỉ là khởi đầu. Buổi chiều, tôi nhận được một tin nhắn nhắc nhở trên điện thoại. Nói tôi nhìn xuống dưới xem thi thể người quản lý tòa nhà và nói với tôi rằng tôi đã bị lộ. Tôi nhìn xuống xem thử, quả nhiên thấy thi thể nát bấy. Tôi cảm ơn người đó đã nhắc nhở tôi. Chúng tôi sẽ chết. Nhưng tôi còn có một đứa con trai 3 tuổi, nếu đã nói cho tôi biết, vậy có thể giúp tôi chăm sóc Hạo Hạo không? Không ngờ người đó đồng ý. Nhưng có một điều kiện. Người đó muốn tôi phải nghe theo mọi lời người đó nói, giết người, để giành giật cơ hội sống cho Hạo Hạo. Tôi đã đồng ý. Đêm đó quả nhiên có 5 người xông vào. Chúng tôi cùng nhau giết hết chúng. Đó cũng là một nhà 3 người, một cặp cha mẹ và một cô con gái 20 tuổi. Họ sẵn sàng cho chúng ta ở lại, nhưng tôi phải ra ngoài mỗi ngày để lấy nhiên liệu. Con gái có tâm phòng thủ rất mạnh. Cô ấy để cha cô ấy ở nhà. Hai chúng tôi ra ngoài. Cô ấy sợ tôi sẽ giết ông ấy trong lúc ra ngoài, rồi quay lại và giết gia đình họ. Thấy những vật phẩm họ dự trữ. Trong một khoảnh khắc tôi đã nảy sinh lòng tham, muốn chiếm chúng làm của riêng. Nhưng lý trí đã đánh thức tôi nói tôi không thể tiếp tục như thế này. Mất đi nhân tính. Người còn có thể gọi là người sao? Trước khi ra ngoài, tôi thấy cô gái lén lút buộc dao găm vào bắp chân. Tôi âm thầm khen ngợi cô ấy trong lòng. Rất thông minh. Muốn sống sót trong ngày tận thế, lòng phòng bị là điều cần thiết. Cô ấy khác với những cô gái khác, không hề yếu đuối, nhõng nhẽo, sức lực cũng rất lớn. Mỗi người chúng tôi lấy 2 thùng dầu. Cô ấy không có một lời phàn nàn nào. Chúng tôi hợp tác rất tốt. Hao Hao đang được gia đình họ chăm sóc. Cơ thể cũng dần dần cải thiện. Nếu cứ tiếp tục như vậy, chúng tôi có thể vượt qua thảm họa này. 3. Quá trình thu thập nhiên liệu quá suôn sẻ. Chúng tôi cũng dần dần tách nhau ra, không hành động cùng nhau nữa. Khi bị người ta bịt kín mũi và bị dao đâm vào bụng, tôi biết mình xong đời rồi, tôi không về được nữa rồi. Không bao giờ được gặp lại vợ và con nữa. Cô gái đó đâu? Cô ấy cũng bị tấn công sao? Chắc là cô ấy có thể trốn thoát. Tôi đánh trả. Con dao bị văng đi, bị tôi đá vào gầm xe. Người đó đưa tay ra định lấy lại. Tôi nắm lấy chân hắn, cưới lên người hắn, đập mạnh vào đầu hắn. Trước khi chết có thể kéo theo một tên chết cùng cũng tốt. Người bóp cổ tôi sau lưng đột nhiên buông tay ra. Máu bắn tung tóe lên cổ tôi. Tôi quay đầu lại là cô gái đó. Cô ấy dùng dao găm cắt cổ người đàn ông đó, mãi cho đến khi người bên dưới không còn thở. Tôi mới dừng lại, cũng hoàn toàn mất hết sức lực. Tôi ngã xuống đất, chỉ vào thùng dầu đầy. Bảo cô ấy đi đi. Thùng dầu này có thể nuôi sống vợ con tôi thêm vài ngày. Cô ấy nhìn tôi. Sao vậy? Tôi lắc đầu. Chạm vào bụng. Vết thương quá lớn, ruột lòi hết ra ngoài rồi. Tôi không về được. Tôi muốn nói lời cuối cùng với cô ấy, nhưng không phát ra được âm thanh nào. Không biết cô ấy có nghe rõ không? Tần Vũ, Hạo Hạo, làm ơn, mọi người phải tiếp tục sống. Kết thúc. Câu chuyện kỳ tiếp theo sẽ hấp dẫn hơn.